Dạ con chào chú. Con bao nhiêu tuổi rồi? Dạ con năm nay 12 tuổi. Đổ mồ hôi quá kìa. Hồi hộp nhiều hay là hào hứng nhiều nè? Dạ hào hứng nhiều. Hào hứng nhiều hơn hả? Bước tới một cái thử thách gì mới người ta hồi hộp nhiều hơn chứ, tại sao con lại vui? Dạ con muốn là cho gia đình tự hào về con này con vui. Chú cũng nghĩ vậy. Vậy từ xưa tới giờ con đã làm gì cho gia đình con tự hào chưa? Dạ chưa. Chưa hả? Hôm nay mình làm thử một lần ha. Dạ. Quý vị chắc là vẫn đang hoang mang, chưa biết con bé nó sẽ làm cái gì. Dạ vâng thưa quý vị, tôi cũng chưa biết. Chúng ta hãy xem đạo cụ dành cho tiết mục này để biết chính xác bạn sẽ làm gì cho chúng ta xem nhé. Thử thách định vị sắc màu. Trên sân khấu có 50 võ sĩ vô vi nam. Mỗi võ sĩ sẽ đeo cặp số ngẫu nhiên từ 01 đến 99 cùng với một trong 3 màu đay đặc trưng của môn võ này. Người khiêu chiến có thời gian quan sát ghi nhớ số và màu đai của 50 võ sĩ. Nhiệm vụ của người khiêu chiến là phải tái hiện được chính xác toàn bộ số thứ tự theo chiều xuôi lẫn chiều ngược và màu đai của 50 võ sĩ. Tái hiện chính xác thử thách thành công. Con rất thích học võ và chương trình Sư Trí Tuệ đã làm cho con một thử thách là 50 người mặc đồ võ. Con cảm thấy rất là hứng thú. Tôi rất thích là cái ý tưởng của ban tổ chức ấy, tôn vinh võ Việt Nam. Bản thân bạn ấy là cũng là người học võ, thế cho nên là việc nhận biết các đai này kia đối với bạn ấy nó thuận tiện hơn. Thưa quý vị, thử thách của chương trình đã được đưa ra. Xin mời 3 giám khảo hãy đưa ra cái điểm đánh giá về độ khó của tiết mục này từ 1 tới 5. Tóc Tiên 3 điểm. Xin mời anh Sâm ạ. Cũng là 3. Và anh Việt Tú vẫn là 3. Cho anh hỏi là vì sao vậy Tóc Tiên? Trong cái phần mà chia sẻ về Nhi á, cách nhớ của bạn ấy giống như là có một cái hệ mã số để nhớ riêng. Đó là những cái gì nó rất là quen thuộc với bạn thôi. Giống như trở thành một cái thói quen hơn là sự rèn luyện nhiều của trí não. Lỡ như là chỉ cần chệch đi một chi tiết, ví dụ ngày hôm đó nhà hàng xóm không có nhân vật này nhân vật kia, thì bạn ấy sẽ phải xử trí như thế nào? Mặc dù Tiên biết đó là cái gốc rễ đó mà bạn ấy nhớ, nhưng nó đang phụ thuộc khá nhiều vào cái hành trình từ nhà đến trường đó. Đó là lý do vì sao mà Tiên cảm thấy rằng là 3 là một cái điểm số mang tính chất khách quan nhất. Anh Sam có nghĩ như vậy không ạ? Tôi đánh giá cao ở cái sự cố gắng nỗ lực bản thân với một cái mong muốn duy nhất là muốn trở thành niềm tự hào của gia đình. Tôi nghĩ là việc cháu có mặt tại đây với một cái điểm số 3, điểm số 3 đâu có nhỏ đâu Thành. Với tôi chẳng hạn, sau khi chứng kiến những cái phần của những bạn chơi khác thì tôi đánh giá nó không phải là quá khó. Anh Việt Tú vì sao anh cho 3? Tôi không có cái trách nhiệm phải giải thích với cháu về cái việc tại sao tôi cho điểm, mà tôi cũng không muốn làm điều đấy. Và khi mà con ra đời người ta cũng không bao giờ giải thích với con cả. Con chỉ chứng minh được bằng đúng một thứ thôi. Đấy là năng lực. Quan trọng là kết quả con đạt được. Khi mà kết quả con đạt được sau cái buổi này thì cái điểm 3 của chú Lại Văn Sâm hay của cô Tóc Tiên không còn quan trọng nữa, nếu con chứng minh được điều ngược lại. Tôi thì tôi cũng sẽ không thay đổi cái quan điểm của mình, bởi vì tôi cho rằng là những cái thử thách đó tôi đã nhìn thấy những thứ mà tốt hơn. Chính vì vậy mà tôi để cái điểm khung điểm 3 để mà cân bằng lại tất cả những cái yếu tố từ giám khảo, khán giả cũng như từ những cái gì mà tôi được biết về cái format của chương trình này. Tôi muốn chia sẻ thêm về cái độ khó của cái tiết mục này. Đây là một cái tiết mục mà thử thách về trí nhớ ngắn hạn, nhưng cái độ khó ở đây sẽ tăng lên nếu mà Đan Nhi thực hiện cái nhiệm vụ này ở trong một khoảng thời gian rất là ngắn. Bên cạnh đấy là Đan Nhi sẽ chỉ được đi qua một lần để ghi nhớ tất cả những cái dữ liệu này thôi. Dĩ nhiên là mọi người nghĩ là con sẽ làm được rồi đó, nhưng mà quan trọng là trong bao lâu ha. Chú hy vọng con làm được. Mình bắt tay cái lấy hên coi. Yo. Và bây giờ Đan Nhi sẽ về chiếc ghế khiêu chiến để che mắt lại. Chiếc đai đỏ này là một chiếc đai danh giá dành cho những võ sư thượng thừa về võ công, nên những bạn mà đeo đai đỏ là chỉ cầm thôi, họ sẽ không đeo trực tiếp lên người. Và xin mời các cô trợ lý khoa học hãy cho chúng tôi số thứ tự của 50 người. Xin mời. Mời các bạn gắn số thứ tự. Các bạn ấy sẽ mang những con số bất kỳ và sắp rất là ngẫu nhiên theo hàng theo cột như vậy, sẽ rất là dễ bị rối, dễ bị nhiễu thông tin, dễ bị nhầm lẫn. Đó là cái điểm khó của thử thách. Mời các bạn trợ lý khoa học trộn đai đỏ vào trong. Xin mời. Và bây giờ xin mời Đan Nhi
bắt đầu phần ghi nhớ của mình. Thử thách này đòi hỏi phải thật sự tập trung để ghi nhớ đồng thời cặp số và màu đai. Và Đan Nhi sẽ chọn ghi nhớ theo cách nào? Hãy cùng nhau theo dõi. Khối lượng mà bạn ấy phải ghi nhớ được sẽ có khoảng là 100 các thông tin. Thông tin đầu tiên đấy là 50 cái cặp số, và thông tin thứ hai là 50 cái mã màu sắc. Tôi sẽ căn cứ trên cái việc là cá nhân đấy là cái tốc độ mà tái hiện lại thì có nhanh hay không và có chính xác hay không. Ba giây, tầm 3 giây, trung bình là 3 giây. Một cái tốc độ đáng kinh ngạc và cũng khá là đáng nể đó đối với một cô bé mới 12 tuổi và cũng chỉ mới tiếp xúc với cái việc luyện trí nhớ gần đây thôi. Con xong rồi. 4 phút 21 giây thưa quý vị. Wow, 4 phút mấy để nhớ hết 50 số và quan trọng nhất vẫn là kết quả cuối cùng. Chú Thành, mời con về ghế khiêu chiến. Bắt đầu. 96 đỏ, 43 vàng, 21 xanh, 86 xanh, 08 vàng, 69 xanh, 29 đỏ, 65 vàng, 61 vàng, 78 xanh, 53 xanh, 54 xanh, 30 xanh, 27 đỏ, 09 đỏ, 47 vàng, 75 đỏ, 62 xanh, 11 xanh, 55 đỏ, 63 vàng, 64 vàng, 72 xanh, 74 vàng, 02 đỏ, 20 vàng, 68 đỏ, 73 vàng, 41 xanh, 37 vàng, 79 xanh, 32 đỏ, 22 vàng, 89 đỏ, 76 xanh, 94 xanh, 71 xanh, 01 vàng, 06 đỏ, 25 xanh, 44 xanh, 90 vàng, 82 xanh, 34 đỏ, 85 đỏ, 77 vàng, 39 vàng, 70 đỏ, 28 xanh, 84 vàng. Xuất sắc! Bạn ấy thật sự làm Tiên kinh ngạc với kết quả của mình.
Đừng đùa với con tôi. Trời ơi, 4 phút mấy đi ghi nhớ. Chú Thành thấp, con đọc ngược lại. Dạ Được. được. Được không? Dạ được. Mời con. 84 vàng, 28 xanh, 70 đỏ, 39 vàng, 77 vàng, 89. Rõ ràng là cái thử thách đem đến cho bạn ấy một vài cái khúc mắc. Bạn ấy bị dừng lại ở con số 89 và 85 vì có một số nhầm lẫn như hai con số này. Bị vướng ấy. Đan Nhi vẫn có những cái lúc mà có thể là lẫn lộn và hơi ngập ngừng ở hai cái con số nhất định. Thì đấy là hai cái điểm mà làm cho tôi cảm thấy rằng là bạn ấy có thể là chưa tự tin. Hành trình ký ức của Đan Nhi dường như đang bị gián đoạn bởi một điều gì đó. Thử thách của cô bé sẽ thành công hay thất bại? Hãy cùng chờ xem. Tôi nghĩ là lúc đó là bạn ấy mất một cái thời gian là vì bạn ấy đang rà theo chiều xuôi lại để xem nó có đúng hay không. Đó, cho nên là nó bị vướng mắc ở hai cái vấn đề đó. Nhưng cũng không phải là quá lâu. 85 đỏ. Yes. 34 đỏ, 82 xanh, 90 vàng, 44 xanh, 25 xanh, 06 đỏ, 01 vàng, 71 xanh, 94 xanh, 76 xanh, 89 đỏ, 22 vàng, 32 đỏ, 79 xanh, 37 vàng, 41 xanh. Nhưng nó đang tư duy theo chuỗi, tức là nguyên một chuỗi của nó phải liên hệ connect với nhau, cho nên nếu mình lấy ra một đứa không biết là nó có làm được không. 68 đỏ. Tiên luôn đặt ra câu hỏi là nếu như cái gì mình cũng đi theo một cái sườn như vậy, rồi lỡ bóc một cái chi tiết nào đó trong cái sườn đó ra thì bạn ấy có thực sự nhớ hay không? 20 vàng, 02 đỏ, 74 vàng, 72 xanh, 64 vàng, 63 vàng, 55 đỏ, 11 xanh, 62 xanh, 75 đỏ, 47 vàng, 09 đỏ, 27 đỏ, 30 xanh, 54 xanh, 53 xanh. Bảy tám xanh, 61 vàng, 65 vàng, 29 đỏ, 69 xanh, 08 vàng, 86 xanh, 21 xanh, 43 vàng, 96 đỏ. Đỉnh cao thưa quý vị. Đỉnh cao. Ngồi hai chú cháu ngồi mình kể chuyện nhau nghe. Hồi nãy mình bị dừng lại 85 với 89, hai cái số đó nó có cái gì giống nhau không? Cô nói 89, cuối cùng con sửa ngay lại 85, tại sao vậy con? Nhớ nhầm hành trình. Tức là theo cái cách nhớ nãy giờ mà cô có theo dõi quan sát con á, là con cũng vừa nói luôn đó là con nhớ theo hành trình. Thế bây giờ thí dụ nha, cô chọn bất kỳ một cái số nào đó trong đây và hỏi con màu gì, con có trả lời được không? Dạ được. À được luôn hả? Tiên muốn bạn ấy vượt qua cái ranh giới mà bạn ấy tự đặt ra là chọn một cái chi tiết ngẫu nhiên trong cái hành trình đó. 74 Màu vàng. Chính xác. 06 Màu đỏ. 73 Màu vàng. Xuất sắc. Hay quá.
Cảm ơn Tóc Tiên. Không biết anh Sâm có muốn thử số không ạ? Tôi tâm phục khẩu phục và tôi rất muốn chỉnh lại số điểm nhưng mà ban tổ chức không cho phép theo luật. Người lớn là phải giữ Tôi lời đã đó. nói rồi mà. Anh Tú có muốn chơi thử một số không nè? Không, tôi chỉ yêu cầu một điều là chị Tóc Tiên sẽ phải trả tiền thù lao cho cô bé này, vì tôi nghĩ là chị Tóc Tiên hỏi cô bé này với một cái mục đích gì, Trấn Thành biết không? Dạ. Tìm ra một công thức để thuộc lời bài hát trước show mà không cần học quá nhiều, để cày được nhiều show hơn. Thì nghe là ra biết là bệnh nghề nghiệp vậy. rồi. Và tới cuối tháng tính lương cũng phải nhớ một show bao nhiêu tiền, khỏi phải. Thấy Chính chưa xác. Tóc Tiên, thấy chưa Tóc Tiên? Chính Cứ xác. kêu Em chỉ có ra là thử cứ thách kêu thôi mà. là anh Việt Tú anh nhẹ nhàng, anh ấy âu yếm này kia. Một bồ Vừa giao rồi, năm. nói cái câu đấy khác gì nói với khán giả. Thôi tôi không nói nữa, là bạn ấy muốn nói khán giả là Tóc Tiên hay quên lời. Thưa quý vị, 2-0 2-0 cho đội Lệ Văn Sâm. Trời ơi. Nhưng mà qua đây cũng phải thấy một điều là anh Sâm rất tiền hậu bất nhất, bởi vì ông đã cho điểm, ông có đòi sửa cái điểm. Bây giờ vấn đề điểm biết thứ nó đang rất là nhạy cảm. Dạ 2-1 à. Tôi là cái người mà không phải là tiền hậu bất nhất, mà tôi là người không bảo thủ. Dạ. Và tôi luôn luôn là muốn sửa cái gì mình sai, sửa Dạ vâng. sai, có chí tiến thủ. Đồng ý. Cái này là phản biện chứ không phải ghi điểm. Thưa quý vị, vẫn là 2-1 nha quý vị nha. Dạ vâng. Nhưng mà cho cô hỏi là hồi nãy cô hỏi con số 73 mà sao nó hơi lâu hơn so với hai cái số 73 kia là vậy? con nhớ cái gì đó mà con hơi lâu vậy cô Tiên Con hỏi. trâu. Con trâu Con trâu hả? 73. Em 73 đâu em? kìa, con trâu đó. 73 là cái năm đấy là năm, đúng là năm Sửu, năm con trâu đấy. Thì cháu nhớ cái năm đấy là năm Sửu hay là vì cháu chỉ đơn giản cháu nghĩ đấy là con trâu thôi? Cháu về đã từ số 73 thành con trâu. 73 là con trâu. Cứ định mặc định như thế thôi. Chú là ví dụ nếu có số 57 là cháu sẽ nghĩ ngay con gà đúng không? Dạ. À hiểu rồi. 12 con giáp là cháu luôn luôn cháu đặt mặc định nó là những cái năm đấy là năm những con giáp đấy đúng không? Em nghĩ thưa anh Sâm là trong đó có nhiều con hơn 12. Vâng thưa quý vị, một tràng pháo tay nồng nhiệt cho cô bé Đan Nhi. Và một tràng pháo tay nữa cho tất cả các bạn của trường nội trú IVS. Xin cảm ơn các bạn đã tham gia cùng với chương trình. Xin cảm ơn. Thank you. Ở nhà đó con thân nhất là ai? Dạ thân nhất là em. Rồi con sống với ai? Dạ con sống với ông bà ngoại và cậu. Ai là cái người chỉ con cái bộ môn này? Dạ là cậu. Thế cậu có gửi gắm con một cái hoài bão gì của cậu là mai mốt lớn lên sau này sẽ làm gì không? Dạ trở thành một người kinh doanh giỏi. Có thích kinh doanh hả? Dạ. Có định bán gì sau này? Dạ quần áo. Sao mình không nghĩ tới mình bán những cái ngon lành hơn như hột xoàn con hả? Giờ cho chú hỏi nè, giờ bố mẹ với con á là thường bao lâu gặp một lần? Dạ là 1 năm gặp 1 lần. Con nhớ bố mẹ không? Dạ có. Mỗi lần về gặp được bao lâu? Dạ khoảng 10 phút. Rồi mỗi lần gặp mẹ con với bố nói gì với con? Bố mẹ lại cố gắng học giỏi. Bố mẹ có mang quà gì về cho con không? Dạ có. Nếu như muốn một điều ước, con sẽ muốn gặp mẹ bao lâu một lần nè? Dạ 1 năm nhiều lần. Năm nhiều lần ha. Bây giờ con năn nỉ chú đi, chú thèm bà Tiên chú hóa mẹ con ra được. Thiệt mà. Tin không? Dạ không. Không. Nếu như bây giờ chú có thể hóa ra mẹ con thì con sẽ tặng chú cái gì? Và nếu như mà chú làm không được, chú sẽ mời con ăn 1 năm ở nhà hàng của chú. Còn nếu mà chú biến được mẹ con ra thì con sẽ tặng chú cái gì? Tặng chú chữ ký của con. Muốn gặp mẹ ha? Dạ. Hồ Biến nha. Nhìn theo ngón tay nha. Bao lâu rồi mình chưa gặp nhau nhỉ? Dạ là 1 năm. Đúng năm luôn hả? Dạ. Chị có thể giới thiệu một tí cho mọi người biết chị là ai được không? Em là Nguyễn Thị Mỹ, sinh năm 1980, mẹ của Đan Nhi ở Nam Đàn, Nam Định, Nghệ An. Hiện nay giờ em đang sinh sống tại Viêng Chăn, Lào, Chị với anh làm gì ở Viên Chăn ạ? làm xây dựng. Mình làm ở đó là 1 năm về để có 1 lần hả chị?
Vâng, vì công việc không thể về được. Có cách nào để mà mình cùng làm việc ở một cái nơi nào gần hơn không? Tại sao phải chọn Lào xa vậy? Tại vì cùng với điều kiện kinh tế gia đình nên là mình cũng không thể về quê làm kinh tế được. Mà sao chị không dẫn bé theo? Ở bên kia không đủ điều kiện cho bé học. À, Vâng. dạ vâng. Hồi nãy chị thấy con mình làm được cái điều đó, chị có hãnh diện không? Em trở thành diện và tự hào với con. Ngày hôm nay đến với chương trình với một cái khả năng khủng khiếp như vậy mà tất cả những cái người ở đây mọi người phải trầm trồ thán phục, thì thưa chị, em nghĩ là chị cũng đang sở hữu một gia tài. Em hy vọng chị có trách nhiệm với gia tài của mình một tí. Hãy làm sao cho con chị đừng vô cảm. Chú Thành chỉ có lời khuyên này với con thôi, là chú thấy là hiện nay cái cảm xúc của con á, con hơi bị đối xử với nó không có được đúng với nó lắm, tội nghiệp nó. Bây giờ buồn thôi cứ để mình buồn, không sao đâu con. Lớn lên mình sẽ tự động mình biết cách chế ngự nó. Vui phải để mình vui nha, không có được vô cảm như vậy. Rồi sẽ có những người bạn họ đến họ chia sẻ với con, như chú chẳng hạn nha. Chú hy vọng là con sẽ trở thành một người thành công, và một người thành công luôn luôn là một người phải đi kèm với cảm xúc, vì cảm xúc nó sẽ dạy con cách thành công nha con gái nha. Dạ. Cười thật tươi cái nè, mình yeah nhau một cái có năng lượng coi. Yeah. Cái lứa tuổi 12, lứa tuổi dậy thì, lứa tuổi bắt đầu có những tâm tư tình cảm, giống như là một cái bước chuyển giao rất là lớn giữa một đứa trẻ trở thành một người trưởng thành hơn. Thì mong rằng là ba mẹ em sẽ có nhiều thời gian hơn dành cho em, để mà sau này không phải tiếc nuối về bất kỳ điều gì cả. Cháu đến đây với một mong muốn rất là trong sáng, là làm cho bố mẹ, cho gia đình của mình tự hào. Cháu đã làm được điều đó và cháu có quyền tự hào, vỗ ngực và nói rằng tôi đã làm được điều tôi muốn. Điều đó là hạnh phúc cháu. Chúc mừng cháu. Ngồi trong bóng tối, nhìn thời gian trôi dài, là tôi thế đấy, tôi từng như thế này. Tôi đây thật phi thường, tôi như một đóa hương rừng khi ánh sáng chiếu vào, tôi như ánh sao. Và bây giờ hãy xem điểm số của giám khảo Thành Nam dành tặng cho bạn Đan Nhi là bao nhiêu? ...54 điểm thưa quý vị. Không vượt qua 80 là điểm chuẩn của chương trình. Đan Nhi sẽ cần phải có thêm những cái sự rèn luyện và cái bản lĩnh thi đấu để có thể đáp ứng những cái tiêu chuẩn của siêu trí tuệ Việt Nam. Con đừng có buồn nha, tại vì hôm nay là con thấy là con đã làm cho rất nhiều người ở đây kinh ngạc rồi. So với những bạn ở đây thì mình chưa vào được vòng trong thôi, chứ so với tất cả những bạn còn lại chứ trong lớp không ai bằng con hết. Và dĩ nhiên sau một cái gì đó mà nó không được như ý muốn, sẽ có một món quà. Đó là một phần học bổng toàn phần trị giá 400 triệu đến từ Trung tâm Anh ngữ Apex Leaders dành tặng cho con, để con có thể học thiệt là giỏi. Và mời cái người mà khuyên chân thành nhất là chú Sâm lên tặng cái phần học bổng này cho con. Xin mời. Chú mong là con sẽ thành công thiệt là vang dội trong tương lai. Giỏi lắm, giỏi lắm. Xin cảm ơn nhà báo và lại Văn Sâm. Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù là không đi tiếp được vào vòng trong, nhưng mà chúng ta vẫn có thể tự hào và hoàn toàn có thể đồng cảm với một cô bé rất là nhỏ tuổi nhưng cực kỳ tài năng, và điều kiện gia đình hoàn toàn rất là khó khăn để có thể nuôi dưỡng một cái tài năng như thế này. Nhưng ngày hôm nay những gì bạn làm ra trên sân khấu là những điều nhiệm màu. Thưa quý vị, một tràng pháo tay nồng nhiệt cho sự có mặt của Đan Nhi.